Rồi mình là với anh Vũ nè, anh Vũ là chủ vuông nè, chủ ao. Anh Vũ là ở Ba Chi á. Tôm là anh cài trực tiếp cho mình xem nè. Đây là tôm hôm nay anh nuôi là về xây 15 con rồi. Cái hướng là mục tiêu về đích là 12 con. Ảnh là bây giờ là đang nuôi là về cho về xây 12 con. Tôm này rất là đẹp, màu sắc rất đẹp luôn nha bà con. Đây, hôm nay là em về để em thăm ao là trực tiếp luôn đó. Xin chào quý bà con mình nhé. Đây